Tiếp theo đó chính là bộ ủ hay còn gọi là bộ vũ, thường là để chỉ các từ liên quan đến mưa. Bên dưới thì là bộ ye hay còn gọi là bộ hiệt, thường dùng để chỉ trang giấy. Tiếp theo thì mình có bộ sứ hay còn gọi là bộ thực, thường xuất hiện trong các từ liên quan đến ăn uống, thức ăn. Bên dưới thì là bộ mã hay còn gọi là mã, dùng để chỉ con ngựa hoặc là những người mang họ Mã. Tiếp theo thì mình có bộ úy hay còn gọi là bộ ngư, thường dùng để chỉ con cá. Bên dưới thì là bộ nẻo hay còn gọi là điểu, thì thường dùng để chỉ con chim.